một tấm khiên sắt nhanh như điện ập đến khiến Bộ Kinh Vân chỉ còn biết tung trưởng ra chặn lấy, nhưng không chỉ có vậy, bốn bề đều có cơ quan tấn công. Bất ngờ quá đỗi khiến bộ pháp của Bộ Kinh Vân nhất thời rối loạn, cơ quan thì càng lúc di động càng nhanh hơn, hung khí từ bốn phương tám hướng đồng loạt ập tới làm Bộ Kinh Vân hốt hoảng hoang mang vô cùng. Thiết Sâm Lục Đạo vốn là một bộ môn võ công tầm thường không có gì ghê gớm, nhưng thông qua cơ quan do ta đúc tạo ra thì bất luận về uy lực hay tốc độ đều vượt hơn cao thủ nhân thế gấp trăm lần. Người hôm nay được mở rộng tầm mắt xem như đã là may mắn lắm rồi. Quả đúng như lời của lão nhân, khi ông ta gạt cần điều khiển càng nhanh thì cơ quan lúc này chẳng khác gì một đại cao thủ đang biến chiêu liên tục áp chế đối thủ. Cơ quan cuốn Bộ Kinh Vân vào giữa như muốn xay nghiền anh ta ra như thịt bằm, thân thể máu thịt đúng là rất khó chống lại nên dần rơi vào thế hạ phong. Ô hô, người đã thua rồi. Việc sống chết của người đành do lão phu đây thay trời xử trí vậy. Miệng cười khoái chí, tay thì gặt cần lia lịa khiến Lục Sâm lúc này lùa Bộ Kinh Vân chạy trối chết như lùa vịt. Thiên Sâm Lục Đạo của đệ thật là lợi hại hơn tưởng tượng rồi. Đại sư huynh sau này đệ không cần phải sợ huynh nữa rồi. Lão nhân đang cười nói như điên thì bỗng có tiếng động do đổ vỡ vang lên. Cơ quan đã không chịu nổi sự biến hóa cường đại của Thiên Sâm Lục Đạo ư? Có thể đem chiêu thế hóa vào cơ quan, ngay cả ta cũng tự cảm thấy mình là thiên tài, nhưng kết cục vẫn chưa hoạt động được trơn tru. Tiếng nổ vang lên khiến cả mật thất rơi vào bóng tối. Đây là đâu? Lão quái nhân ấy đang muốn gì nữa đây? Đang lờ ngớ nghi hoặc chưa biết làm gì thì giọng của lão nhân lại vang lên. Thật không ngờ ở chỗ tối tăm thế này mà ngươi vẫn có thể tập trung cao độ, tu vị của ngươi thật chẳng phải hạng tầm thường. Giờ ông muốn sao? Đừng có nổi nóng, lão phu chỉ có ý tốt mà thôi. Ta xem ra thì hai mắt của ngươi bi phẫn chưa thể dập tắt, rõ ràng là đại thù của ngươi chưa được trả. Mà thù còn chưa trả thì tâm ngươi làm sao mà chết cho được, dù ngươi có muốn được chôn thân cùng hai người bọn họ thì cũng không dễ để cam tâm đâu. Đi hạ thủ cấp của kẻ thù ngươi xuống khỏi cổ rồi hãy quay lại đây, di thể của hai người bọn họ ta hứa sẽ trông coi dùng người, nhớ lấy, có thù mà không trả chẳng phải là hành vi của kẻ đại trượng phu. Lời của lão nhân không sai, Bộ Kinh Vân vì nghĩ đến hai đứa trẻ và lời hứa với Tử Ngưng nên không trả thù, nhưng giờ đây cả nhà anh ta đã chết, thử hỏi lý tưởng của anh ta có thể khác được sao? Thù này không trả ta chê đúng là không thể cam tâm. Một bên vách tường được kéo lên mở ra một cái hang làm ánh sáng phố phường dần len lỏi vào trong. Xem ra lão phu đây đã không hề nhìn lầm người, nhưng ngươi đừng kể cho ai biết về nơi này, nếu không lão phu và hai cô gái kia khó mà nó thân ở đây. Lão già này nó thân ở đây tựa như là đang trốn tránh ai đó, nhưng người thông minh như lão còn phải sợ ai nữa cơ chứ. Bộ Kinh Vân len theo hang núi đi ra, vừa đi anh ta vừa suy nghĩ miên man, cuối cùng thì cũng mò mặt được ra khỏi mật đạo. Bên ngoài trời se lạnh nhưng lại tạo cho Bộ Kinh Vân cảm giác được tái sinh, bước chân cuối cùng rời khỏi mật đạo cũng là lúc Trác Sơn của mười mấy năm qua đã chết theo Tử Ngưng rồi. Ô, có người ư? Con người trở lại thì bản lĩnh cũng trở lại, chỉ là tiếng thở hay nhịp đập của tim thì anh ta cũng sẽ nghe thấy. Lúc này Sở Sở đang chạy như bay tới Hậu Lăng. Vân đại ca đúng là có lẽ đã tới đây thật. Đến nơi nhìn thấy cách thế thạch vỡ nát, Hậu Lăng điêu tàn, Sở Sở biết đúng là Bộ Kinh Vân đã tới, nhìn qua lại không thấy ai, cô ta liền cất tiếng gọi. Đáng tiếc, dường như hai người này đã thiếu đi một chút duyên rồi. Mặc cho Sở Sở kêu gào gọi tên nhưng Bộ Kinh Vân làm sao mà nghe thấy được, vì mật đạo mà anh ta đi là hướng ra ở một ngọn núi khác. Cơ hội trùng phùng đã qua, không biết đến bao giờ hai người họ mới được gặp lại. Một người đang lao nhanh đi qua những lùm cây thì bất giác giật mình khi thấy có người cản ngay trước mặt. Là ngươi nãy giờ đã bám theo ta sao? Đúng, có bọn ta thì nhất cử nhất động của ngươi cũng khó mà thoát khỏi lòng bàn tay của chủ nhân bọn ta. Đám người này chính là thám tử của Thích Tâm Đảo, có biệt danh là Ưng Thập Nhị. Muốn thoát ư? Ta đã không cần lẩn trốn nữa rồi, nhưng các ngươi cũng đừng có hòng mà chạy thoát. Bộ Kinh Vân vẻ mặt đanh lại rồi vung chỉ vào thân cây gần đó, kình lực đánh bật một phần thân cây ra như tên bắn lao tới triệt hạ tên thám tử. Chính ngươi đã loan tin làm hại chết cả gia đình của ta, ta không thể để ngươi sống sót quấy nhiễu những người ở đây, ta muốn họ được an nghỉ. Xin tha mạng. Xin cái gì mà xin? Chỉ của Tử Thần quét ngang thì đầu hắn đã lìa khỏi cổ rồi bay thẳng tới hạ luôn con chim ưng đưa tin đang bay trên trời. Các người chết không có oan uổng gì đâu. Vận mệnh đã sắp bài, từ khi sinh ra đã thuộc về bóng tối. Bộ Kinh Vân lại một lần nữa mang theo đôi tay nhuốm đầy máu bước vào lại bóng tối. Anh ta lúc này muốn báo thù cho những người thân đã khuất, có điều không biết phía trước sẽ là con đường như thế nào. Đêm trên Thiết Tâm Đảo, đám lính canh phòng vẫn đi tuần tra như thường lệ, tưởng rằng mọi việc sẽ như những ngày bình thường nhưng đêm nay lại khác. Một bóng hình to lớn in bóng lên bức tường, một vũ khí hung hãn chưa từng được nhìn thấy, những vẻ mặt hốt hoảng không nói nên lời. Những tên lính canh xấu số trong chớp mắt đều đã bị đoạt mạng ngay khi chưa kịp biết mình phải làm gì.
không chỉ là giết ngươi đoạt mạng, kẻ đến còn đoạt cả máu của bọn họ. Đó là một người cao lớn với sức mạnh vo song cùng bộ áo giáp mật kín từ chân đến đầu. Là Tiểu Phi ư? Lại là bị hút cạn máu đến chết. Đây là vụ thứ 3 trong 5 ngày qua. Từ khi đem tuyệt thế hảo kiếm về Thiết Tâm đảo, chúng ta liên tiếp thấy cảnh máu chảy mất mạng. Hoài Diệt, theo huynh thì là ai đã làm những chuyện này? Bạch Linh từ nhỏ lớn lên trên đảo chưa bao giờ thấy có thảm án nên lúc này có chút bất an, liền hỏi ý kiến của Hoài Không. Có thể là do huyết báo giết chăng? Cũng chưa chắc được. Vậy sao? Hoài Không hy vọng là huynh sớm điều tra rõ việc này. Mọi người cứ yên tâm đi. Chứng kiến dị cảnh, những người trên đảo hết sức lo lắng cho an nguy của mọi người, cộng thêm thủ pháp ác độc của kẻ giấu mặt nên họ rất sợ. Hoài Không huynh định đi đâu? Tâm tính của Hoài Không coi bộ không được tốt cho lắm. Có thể hiểu được do Tiểu Phi là bạn của anh ta. Nếu không có đại ca Hoài Diệt là đệ tử của đảo chủ thì bây giờ y cũng là thị vệ như Tiểu Phi mà thôi. Hoài Không tính tình không phô trương nên chỉ có huynh đệ đồng môn là biết về thực lực của y, do đó người ngoài cho rằng y hưởng sái của đại ca cũng không có gì là khó hiểu. Thấy Hoài Không đi rồi, Bạch Linh cũng lập tức đi theo, thì ra nơi anh ta tới là chỗ của sư phụ mình, Thiết Thần. Ta cũng biết chuyện này không phải tầm thường. Chủ nhân, Thiết Tâm đảo được canh phòng nghiêm mật nên không thể có người ngoài vào được. Có lẽ hung thủ là người trên đảo này, nếu chúng ta không điều tra sợ rằng mọi người kinh hãi sẽ bỏ đi hết. Thiết Thần nghe mọi người nói vậy thì lim dim suy nghĩ. Hoài Không tiếp lệnh, con mau đi điều tra tung tích của tên hung thủ, ta không muốn lại có thêm người phải đổ máu. Nghĩ ngợi một lát, Thiết Thần liền trao Thiết Quân lệnh và giao nhiệm vụ này cho Hoài Không. Vừa nhận được lệnh của trưởng môn, Hoài Không lập tức đi làm ngay. Sư phụ đúng là rất tin tưởng huynh, còn đưa cả Thiết Quân lệnh cho huynh. Bạch Linh thấy Hoài Không ngoài được Thiết Thần giao phó thiên tội nay còn trao thêm Thiết Quân lệnh được toàn quyền chỉ huy thì tỏ ra ganh tị với anh ta. Sâm, các anh hãy đi theo tôi, bây giờ chúng ta cùng đi triệu tập các tinh anh còn lại. Ra rẻ quá à? Bạch Linh thấy Hoài Không hành động dứt khoát thì lại càng thêm ngứa con mắt. Chủ nhân, hình như là ngài rất mến Hoài Không, phải, ta rất có lòng tin ở nó. Tâm sứ, ông còn nhớ vụ huyết báo 8 năm về trước không? Ô, nhớ chứ. Toàn Sâm là người cao niên bách lão trên đảo này nên ông ta như một cuốn từ điển sống ghi lại toàn bộ những chuyện xảy ra trên đảo. Huyết báo là loài dã thú toàn thân đỏ ửng như máu nên chúng hoàn toàn khác những con báo bình thường. Nếu uống máu của huyết báo thì sẽ được gia tăng thêm công lực. Nhớ Hoài Diệt năm đó mới 14 tuổi, lòng cầu tiến lúc đó của y đã lên tới cực độ. Vì muốn tăng cường công lực nên một mình nó khi đó đã khiêu chiến với huyết báo. Quần thảo một hồi thì nó cũng đã giết được một con, nhưng đổi lại thì cũng bị thương rất nhiều. Với độ tuổi như vậy mà đã giết được huyết báo chứng tỏ chiến ý và tư chất của nó phải khiến cho người ta kinh ngạc. Còn Hoài Diệt đúng là lúc nào đấu tâm của y cũng thịnh, nó như là một ngôi sao băng sáng chói trên bầu trời. To be continued.